Xin chào, hello, chào quý khán giả trở lại kênh Gió Mùa Ký Sự nha. Đầu tiên thì xin được chúc quý khán giả và cả nhà mình có thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Bây giờ thì cả nhà và các bạn thấy rồi đó, nơi đây vị trí này chính là điểm mà cao tốc cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đổ về trạm thu phí Hồng Cứu Nghĩa cũ nè. Và đây mình sẽ giả sử tuyến hành trình của mình từ trạm thu phí Hồng Cứu Nghĩa cũ sẽ lên cầu vượt nút giao Hồng Cứu Nghĩa để về Mỹ Thuận như thế nào nha. Bây giờ mình giả sử mình đang từ gần xây Hồng Cứu Nghĩa đến trạm thu phí Hồng Cứu Nghĩa và sau đó sẽ lên nút giao Hồng Cứu Nghĩa để mà về Mỹ Thuận. Đây giả sử nè, nhưng để xem mình có lên đó được để chạy được hay không nha. Thì các bạn từ nút giao Hồng Cứu Nghĩa đến đây các bạn sẽ lên cầu vượt này, các bạn sẽ đi thẳng cầu vượt đến vị trí này. Từ vị trí này phía trước người ta đang làm mà không có qua được nha các bạn. Thì các bạn sẽ chạy vòng nè, đó, bạn sẽ chạy vòng lên cầu vượt để bo xuống dưới. Do người ta đang thi công nên mình không có di chuyển được. Nên một lát mình sẽ chạy vòng tại bên dưới cầu vượt để mà về Mỹ Thuận nha. Thì cập nhật cho các bạn xem về cái tiến độ mới nhất. Chỉ còn 4 ngày nữa thôi. Thì video do mình ghi âm trực tiếp luôn nên có thể là chất lượng về âm thanh xong không tốt, mong các bạn thông cảm. Đó là điều hết sức phải nói là thiếu sót của mình, cũng như là không thể nào khắc phục hơn do mình ghi âm trực tiếp mà. Sẽ có kết hợp vừa tiếng của xe máy và tiếng của môi trường bên ngoài, và chủ yếu để mang lại cho các bạn cái gì đó gọi là thực tế nhất có thể. Và cộng với đó là mình đang mang khẩu trang nữa đó, cho nên là âm thanh nó sẽ bị thay đổi cũng như là nó không được tốt. Và cũng như là mình đội nón bảo hiểm nha cả nhà các bạn, cho nên là nó bị ảnh hưởng rất nhiều. Đây chính là bên dưới của cầu vượt C1 nè, tại nút giao Hồng Cứu Nghĩa nè. Đó, mà hướng mình đi chuyển đây, hướng này chính là các bạn đang thấy á, hướng này là các bạn để mà đổ lên trên thành phố Hồ Chí Minh nha, từ Mỹ Thuận để mà lên thành phố Hồ Chí Minh là cái nhánh này nè. Thì một lát mình sẽ vòng qua bên kia để mà từ thành phố Hồ Chí Minh đổ về Mỹ Thuận. Bởi vậy ghi âm trực tiếp cũng như là phải mang khẩu trang và đội nón full face nên nó ảnh hưởng rất là nhiều đến chất lượng của âm thanh. Hôm nay là còn 4 ngày nữa là sẽ đến kỳ hạn 30 tháng 4, sẽ đến kỳ hạn 30 tháng 11 năm 2021. Đó chính là kỳ hạn của sẽ dự kiến làm lễ thông xe kỹ thuật trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận nha các bạn. Rồi bắt đầu mình ghé vào hướng này để mà đổ về Mỹ Thuận trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Như những gì mà các bạn mong chờ và các bạn muốn biết được cái tình hình cũng như là tiến độ nó diễn biến ra sao như thế nào ha. Đó các bạn thấy bên lề đó, ốp máy tali đó.
với 4 làn xe cơ giới. Và cũng như là những đoạn nào mà hoàn chỉnh thì mình có thể là sẽ di chuyển nhanh một chút xíu nha các bạn. Và những đoạn địa điểm nào mà nó còn đang thi công và cũng như là tiến độ hơi chậm thì mình sẽ di chuyển chậm một chút để cho các bạn có thể quan sát rõ hơn. Đó là bây giờ mình đã chui xuống bên dưới của cầu vượt C1, đi di chuyển trên tuyến chính hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đến điểm đầu của tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận ở tại nút giao Thông Cổ Nghĩa, và di chuyển về Mỹ Thuận trên tuyến chính để về Mỹ Thuận nha các bạn, và để kết nối với cầu Mỹ Thuận 2 nha các bạn. Vị trí này các bạn thấy không, ở bên trên đó đã được lắp những cái cột đèn rồi đó. Ở tại nút giao Thông Cổ Nghĩa có thể nói là tiến độ nhanh nhất và cũng như là sớm nhất, hoàn thiện nhất. Hiện tại thì các cột đèn đã được lắp đó, các bạn thấy những cái cột sắt không đó, những cột đèn đã được lắp vào nhưng mà chưa lắp đèn nha các bạn. Đó, đoạn này thì ok hết rồi, chỉ còn lắp biển báo cũng như là đèn, hệ thống chiếu sáng ITS các kiểu rồi kia đó. Đó, biển báo nè đó. Mình lên cầu Kinh Năng ở tại xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang. Bên dưới đó chính là đường tỉnh 878 sẽ mở rộng thêm 13 km đó. Và cái dự án đường mở rộng đường tỉnh 878 đó thì tốn chi phí đâu đó là gần 1.000 tỷ đồng nha các bạn. Họ cũng đang thi công, đang mở rộng đó để mà kết nối với đường Nguyễn Văn Tiếp đó, cầu Nguyễn Văn Tiếp để đến đường tỉnh 865 nha các bạn, để về thị quận xây Tân Phước luôn đó. Đó, ở địa điểm này các bạn thấy không, những phần lan can lề đường đó lắp những cái cọc sắt rồi đó, nhưng mà chưa lắp những phần của lan can. Và ở đây thì có một biển báo nè, sắp tới nè sẽ được lắp biển báo ngay hai cái cột mà các bạn thấy đó. Bên dưới thì các bạn thấy rồi đó, thì đã gần hoàn thiện cái phần mà hàng rào ở bên dưới. Đoạn bên đây thì các bạn thấy cái hướng để mình đổ về Mỹ Thuận nè, thì cái phần mà hàng rào á nó khá là sát so với cái phần lan can của ngoài mặt lộ. Còn bên tay trái các bạn thấy đó thì cái phần đất của ở bên dưới á, còn rất là rộng nha các bạn. Từ cái mí mà lề của phần bên trái á, lộ bên trái á, đổ về vào bên trong cái phần mà đường dân sinh, đường gom á, khá là rộng, đâu đó là khoảng 10 mấy mét đó, để sau này để có thể nói là giai đoạn 2 sẽ được mở rộng bên đó đó, theo như mình nghĩ là vậy. Vì bên đây thì nó sát rồi, hàng rào nó sát núi luôn rồi. Rồi thì trước mặt các bạn thấy đó, đó chính là cầu vượt thứ 2 đó của đường huyện 49 đó, ở khu vực của giáp ranh giữa xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang với khu vực của xã Phước Lập, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang. Hôm nay thì tiến độ hôm nay các bạn thấy rồi đó, khác nhất nhiều đúng không nào. Cái cầu vượt này thì chắc lẽ cũng sắp xong hoàn thiện rồi nè. Trên mặt cầu thì mình thấy ok hết nữa. Để coi một chân cầu như thế nào nha. Chân cầu chưa có xong nha các bạn. Còn chân cầu chưa làm xong. Ở đây cũng có một cái cột điện nè, cái biển báo và lắp camera hệ thống nè. Mình sẽ chạy với tốc độ vừa phải khoảng 30 đến 40 km thôi, để cho các bạn có thể mà quan sát rõ ràng hơn, rõ ràng nhất có thể. Ở đây cũng đang chuẩn bị lắp một cái cọc biển báo gì nữa nè.
Bên dưới là những cánh đồng miền Tây các bạn thấy đó. Hiện tại thì có một số cánh đồng thì người ta còn bỏ hoang, chưa có mà xạ lúa nè. Rồi ở đoạn này thì cũng còn 1-2 lớp nhựa chưa hoàn thành nè. Thì mình nghĩ có thể là, mà trong khi đó còn có 4 ngày nữa là đến 30 tháng 11 2021 rồi. Mình nghĩ sẽ có thể là phải vẫn tổ chức lễ thông xe kỹ thuật, nhưng mà thì người ta sẽ tiếp tục làm tiếp cho đến Tết Nguyên Đán năm 2022 để bước vào đưa vào sử dụng. Đây cũng có một biển báo rồi nữa nè. Phía trước thì mình thấy có rất là nhiều các phương tiện, các xe để mà thi công ở trong trên đường cao tốc nè. Chắc ở phía trước chắc là đang tiến hành thảm nhựa gì đó, mà sao quá thì mình chưa có quan sát được rõ. À đúng rồi các bạn ơi, phía trước là đang thảm nhựa nha các bạn. Người ta sẽ hãm nhựa nối tiếp giữa các đoạn cầu với nhau á. Ở đây cũng mới được hãm được thêm một lớp nữa nè, để cho hoàn thiện việc hãm nhựa ở trên mặt đường. Các bạn có thể quan sát được rõ rồi đúng không nào? Mình sẽ chạy gần nhất cái vị trí là nơi mà giữa các lớp nhựa với nhau. Vị trí này các bạn nhìn thấy bên tay trái không? Đó, đoạn cầu đó thì bên dưới thì người ta đang tiến hành cũng làm cái phần mà đường gom đó. Xe lưu làn nó cũng đang lưu làn cái phần đường gom đó. Thì mình cũng được phép chia sẻ đôi chút về cái dự án này nha các bạn. Thì dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận là dự án cao tốc thuộc thành phần cao tốc Bắc Nam. Hiện tại đang do tập đoàn Đèo Cả, công ty BOT Trung Lương Mỹ Thuận đang đảm nhận và thi công. Thì tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này là cái dự án nằm toàn bộ trên cái tỉnh Tiền Giang và có tổng chiều dài là hơn 51,1 km trên toàn tuyến, cũng như là có tổng mức đầu tư là 12.668 tỷ đồng do các liên danh của các ngân hàng với của nhà nước. Nói chung là các vốn của ngân hàng nhà nước cũng như là vốn của tập đoàn Đèo Cả. Mình nhích lên làng này đã. Đó, và ở giai đoạn 1 này thì dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này sẽ có chiều rộng mặt đường là 17 m và có 4 làn xe ở mỗi bên. Và có 4 làn xe và mỗi một bên thì sẽ có 2 làn xe. Đây, đoạn này sẽ chuẩn bị thảm nhựa nè trong thời gian sắp tới này nha các bạn. Ở trên mặt cầu thì chưa được thảm nhựa và đã được dưới một cái lớp bám dính để chuẩn bị thảm nhựa lên nha các bạn. Trên mặt cầu này thì đã hoàn thiện hết rồi, chỉ còn chờ thảm nhựa trong thời gian sắp tới nữa thôi. Chỉ còn khoảng vẹn 4 ngày nữa là sẽ đến ngày 30 tháng 11 năm 2021. Thì không biết với cái tiến độ này thì các bạn cũng có thể hình dung cũng như là đoán xem nào, thì khả năng là sẽ hoàn thiện phần thảm nhựa trên toàn tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận hay không. Thì mời các bạn hãy nêu cảm nhận và cảm nghĩ của mình bình luận bên dưới video nhé. Có những đoạn có những cái lời mà nói của các lớp nhựa nên nó sẽ bị giật và hơi rung lắc nhẹ đôi chút, mong các bạn thông cảm nhé. Thì ở cái đoạn này thì các bạn cũng thấy ở bên tay trái thì đã xong hoàn thiện phần lan can, và bên dưới mặt đường cũng đã vẽ những cái sơn vạch cái đường đó
Và bên tay phải các bạn thấy thì người ta đang chuẩn bị để những cái vật tư để mà làm cái phần lan can nha các bạn. Và các bạn cũng có thể tiện quan sát ở bên dưới phần bên tay phải mình một xíu, có đường nhỏ nhỏ bên dưới đó chính là phần đường gom hay còn gọi là đường dân sinh, thì cũng đã đắp đất lên cũng như là đắp bờ hai bên để tiến hành đổ cát đá trong thời gian sắp tới. Nè, đoạn cầu nè, đoạn cầu một đoạn cống hộp ở bên dưới đường dân sinh. Đó, ở đoạn này thì bên dưới đường dân sinh các bạn thấy đó cũng đã được đổ đá lên rồi đó, mà chưa có tiến hành lưu làn thôi. Đây ở vị trí này thì người ta chuẩn bị khá là nhiều các vật tư thiết bị để mà chuẩn bị cho cái việc làm lan can nè. Ở đây có một đoạn cống hộp 3 cửa đang thi công dở dang. Thì người ta ở đoạn này người ta lắp lan can, lắp những cái phần lan can bên tay phải nè, thì giờ chắc cũng không bao lâu nữa người ta sẽ lắp những cái dải phân cách, những cái con lương ở bên giữa cái tuyến đường này. Đây cũng lại một đoạn cống hộp đó, cái này thì chắc có lẽ là cũng đã đổ bê tông xong xuôi hết rồi đó, thì chắc cũng người ta sẽ không bao lâu nữa sẽ hoàn thiện cái phần cống hộp đó. Ở đoạn này các bạn thấy không, đây người ta cắt những cái phần mà bê tông nhựa ở trên mặt cầu đây nè lên. Các bạn biết để làm gì không? Để người ta làm khe co giãn. Đây ở bên đây, phần đây cũng vậy nè. Ở trên cầu thì hai bên mé cầu người ta sẽ cắt phần nhựa dư đó để khe làm khe co giãn. Và mình sẽ lấn xuống bên dưới lề đây một chút xíu cho các bạn xem nha. Đây cặp theo mé lề nè đó, thì cái phần lề này mình thấy rất là mới, chắc có lẽ là mới vừa len đắp phần lề này cũng gần đây. Ở bên dưới đây thì các bạn thấy đường gom thì nó cũng chưa có được cái làm xong nha, vẫn còn khá là bề bộn. Phía trước thì các bạn thấy thì các anh em công nhân đang tiến hành làm đang lắp dải phân cách con lương đó nha các bạn. Đó, các bạn có thể thấy rõ ràng đúng không nào, những anh em công nhân đang lắp những dải phân cách đó. Cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận thì nó khác so với mà cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương ở chỗ là ở dải phân cách đó, thì cao tốc này người ta sẽ làm hàng rào trên dải phân cách luôn. Còn cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương thì mình thấy là không có, chỉ có lắp dải phân cách thôi chứ không có làm hàng rào ở trên dải phân cách. Không biết qua được không ta? Không qua được rồi các bạn ơi. Để mình tới một xíu nữa coi. Đây có chỗ qua nè. Người ta đang làm khe co giãn này các bạn, nên người ta sẽ chặn lại để mà bảo hiểm cũng như là tránh những người dân người ta đi lại trên cái đoạn đường này, đi tạm trên đoạn đường này mà ta vô tình ta không quan sát kỹ để gây tai nạn, để bảo vệ cho người dân vậy thôi. Đây cũng một đoạn khe co giãn nữa nè. Sông nước miền Tây đó các bạn. Đó, một đoạn khe co giãn.
có thể nói là tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này là tuyến cao tốc trải qua rất là nhiều thời gian thăng trầm, cũng như là mất rất là nhiều thời gian để có được cái tiến độ như ngày hôm nay, cũng như là để sắp sửa đưa vào thông xe kỹ thuật và cũng như là sắp sửa đưa vào hoạt động. Thì cũng trải qua thời gian, một quãng thời gian khá là dài, đâu đó là 12 năm vỏn vẹn và hơn. Trong thời gian trước thì trải qua 10 năm nhưng mà tiến độ chỉ đạt được có 10% và cũng như là 98% giải phóng mặt bằng. Và sau đó 2 năm sau cùng, đó bắt đầu từ năm 2019, ở cuối năm 2019 khi mà tập đoàn Đèo Cả bước vào lãnh công trình này cũng như là thi công tái khởi động lại, thì cái công trình này nó được như bén một bức màn mới, như được thổi một làn gió mới vào vùng đất miền Tây, vùng đất sông nước như thế này, vùng đất của vùng lúa nước miền Nam, quê hương của tôi, để làm thay đổi bộ mặt và thay đổi nền kinh tế cho vùng miền Tây, miền Nam của quê hương của tôi. Thì trong thời gian 2019 đến thời gian hiện tại, khi tập đoàn Đèo Cả bước vào lãnh đạo cũng như là thi công công trình này, đã giúp cho cái tiến độ của cái dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này thay đổi một cách rất là ngoạn mục trong 2 năm gần đây, để sắp tới đưa vào hoạt động. Thì trong thời gian 10 năm trở về trước á, thì trong thời gian đó thì tuyến cao tốc này nó bị chịu ảnh hưởng của rất là nhiều cái vấn đề. Trong đó thì những thăng trầm đó là do xuất phát từ những liên danh ngân hàng cũng như là sự thay đổi cơ cấu của bộ máy đó, nó làm ảnh hưởng cho đến cái dự án này, nó làm nó đình trệ dự án này, cũng như là phải chịu những sự tai tiếng của một số nhà đầu tư và một số vụ bê bối của những vấn đề ở thời gian trước. Nó gây ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái tuyến cao tốc này. Và sau năm 2019 thì nó được tái khởi động cho đến thời điểm hiện tại ra hình hài như thế này. Thì nhiều bạn nói bảo là cao tốc chiều rộng có 17 m là quá hẹp, nhưng mà đó chính là sự mong mỏi lắm rồi có thể mà đạt được cái tiến độ và cũng như là hình thành cái hình hài cao tốc như thế này nha các bạn. Thì các bạn không chỉ riêng ở miền Tây mình mới có cái tuyến cao tốc chỉ có chiều rộng mặt đường là 17 m như thế này đâu, ngay cả một số khu vực ở trên đất nước Việt Nam mình cũng có một số đoạn cao tốc cũng chỉ có 17 m ở giai đoạn 1 này thôi nha các bạn. Cho nên là cái việc mà đưa vào sử dụng cái tuyến cao tốc này dù chỉ là vỏn vẹn có 17 m thôi, nhưng mà nó cũng giúp là cho nền kinh tế cũng như là sự thay đổi của miền Tây rất là lớn luôn nha các bạn. Còn chuyện mà lưu lượng xe nó có quá tải trên cái tuyến cao tốc này thì thời gian tới thì đưa vào hoạt động sử dụng thì các bạn sẽ thấy thôi. Và ở đây bên phần lề này các bạn thấy bên tay phải mình nè, đó thì đất người ta sắp tới là sẽ đắp vào những cái phần mà nhựa lát tít, những phần lưới nhựa lát tít đó, nó giống như là một lớp có tác dụng như một lớp gạch bê tông ốp mái tali gì đó, nó cũng có tác dụng là giữ phần lề đó để đảm bảo cho tránh cái tình trạng trượt cái phần lề này nè. Và cũng như là cái tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này ở giai đoạn 1 này thì chỉ có 17 m và mỗi bên chỉ có 2 làn xe, và cũng vì thế người ta cũng giới hạn tốc độ di chuyển, tốc độ chạy trên cái tuyến cao tốc này ở mức là hạn chế là 80 km/h để giảm tình trạng nguy hiểm, tai nạn. Cũng như là trên bề mặt đường hiện tại thì chỉ có 2 lớp nhựa, 2 lớp bê tông nhựa, và còn cái lớp polymer thì hiện tại là chưa có được áp dụng để mà hãm vào bên dưới nền đường này nha các bạn. Cho nên là nó phải có lớp polymer thì cao tốc mới có thể mà di chuyển được với tốc độ cao, cũng như là phải có làn dừng khẩn cấp đó thì mới có thể di chuyển được tốc độ cao nha các bạn. Vì cái lớp polymer hay còn gọi là lớp Novachip là cái lớp
trên bề mặt đường là lớp cuối cùng trên bề mặt nhựa đường. Lớp đó nó sẽ có tác dụng là bám dính để giúp cho các phương tiện có thể di chuyển với tốc độ nhanh, với tốc độ khoảng 100 km đến 120 km nha các bạn. Cho nên là ở thời điểm hiện tại thì người ta chưa có mà làm cái lớp nhựa đó, thì cho nên là cái việc mà di chuyển với tốc độ 80 km/h là tốc độ giới hạn rồi đó. Và cũng như là cái việc mà không có là dừng khẩn cấp nha các bạn. Thì các ông bảo là nguy hiểm, nhưng mà các ông chạy quá tốc độ cho nên mới nguy hiểm vậy thôi. Hoặc là nếu mà có xảy ra cái sự cố xe bị xì xẹp hay gì đó thì người ta tắt vô lại cũng còn một làn, nhưng mà với tốc độ đâu đó 70 đến 80 km/h thì người ta có thể mà né tránh được, đúng không nào? Và với cái lưu lượng xe thì các bạn nghĩ coi, liệu với 2 làn đường mỗi bên thì nghĩ có thể có kẹt xe hay không? Mình nghĩ là chưa chắc đã kẹt xe đâu các bạn, vì người ta cũng đã tính toán hết cái phần mà lưu lượng xe để mà chia đều cho tuyến cao tốc này và cái tuyến quốc lộ 1A để mà san sẻ cái lưu lượng xe với nhau rồi đó. Trong video này thì có thể nói là nó sẽ khá dài, cho nên các bạn có thể bấm dừng lại video một chút và lấy một ly cà phê hay là châm một bình trà, nhâm nhi với một mẩu bánh nha các bạn, để thưởng thức video của mình, để cho đỡ có thể buồn miệng nha, và xem video một cách thư giãn nhất có thể, vì clip cũng khá là dài nha các bạn. Lại đến một đoạn cầu chưa được hãm nhựa, và bên đây thì có một số anh em công nhân đang làm thi công, rồi họ đang lắp những cái tấm ván khuôn bằng sắt đó để chuẩn bị đổ bê tông ngay vị trí đó mà các bạn thấy vừa qua bên tay phải lúc nãy á. Và ở cái đoạn này thì vẫn chưa được sơn vạch kẻ đường, cũng như là bên tay trái các bạn thấy á, thì đã đóng một hàng cọc để mà chuẩn bị lắp giải phân lan can đó. Còn bên tay phải các bạn, phần lề bên tay phải thì các bạn thấy đó, chưa có được đóng những phần cọc để lắp phần lề lan can đó. Còn phần lề bên tay phải các bạn thấy thì họ đã đổ thêm những cái phần đất để mà len lề đó. Rồi bây giờ thì cái đoạn này thì hai bên đã được đóng những phần cọc lan can lề. Sắp tới phía trước thì các bạn thấy thì đến một cái đoạn cầu vượt nữa rồi đó, dành cho người dân ở khu vực. Thì chú Mười sự cũng không biết nói gì hơn, thì cũng mong cho các bạn có thật nhiều sức khỏe nha, và đặc biệt là hãy giữ sức khỏe của mình thật tốt nha, cũng như là đảm bảo cũng như là giữ khoảng cách trong khi mà giao tiếp cũng như làm việc nơi công tác, cũng như là đi qua ngoài cộng đồng xã hội, giữ khoảng cách và cũng như thực hiện đúng 5K, và cũng như là tránh những cái hạn chế tiếp xúc quá gần để giữ gìn sức khỏe của mình nhé. Vì nói chung là dịch bệnh thì vẫn còn rất là phức tạp nha các bạn, nên các bạn không được ý y và lơ là nha. Thì cái đoạn này thì đoạn có Tân Phú nè, thì cái đoạn trên cầu vượt đó hướng đó thì đổ vào trong thì vào khu di tích Ấp Bắc nha các bạn, khu di tích chiến thắng Ấp Bắc. Tới đây mình tới đoạn Tân Phú của huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang nha các bạn. Xa đoạn này thì có lắp một những cái cột để mà làm cột sắt để làm biển báo rồi kia nè. Đoạn này thì cần phải làm nhiều thứ lắm nè đó. Các bạn thấy trên mặt lộ như vậy thì các bạn thấy trống trải vậy đó, thì các bạn mới hiểu rồi ha. So với đoạn đầu rồi ha, thì các bạn thấy cũng như là công việc còn phải làm nhiều thứ rồi đó. Giải phân cách nè đó, rồi sơn vạch cái đường nè đó, đóng cọc để làm lan can theo bên lề nè
và bên dưới đường gom Dân Sinh. Ở bên tay phải thì không có làm đường gom nha, còn bên tay trái thì ở bên dưới có làm đường gom Dân Sinh, thì cũng mới đổ được một lớp đá bên dưới, và cũng chưa có hình hài rõ ràng ở bên dưới nữa. Đây phần lề bên tay trái các bạn thấy thì người ta đắp đâu đó, thì phần đắp gian lề đắp đất đó thì cũng mới. Đoạn cầu này thì chưa được hãm nhiều hết. Rồi bây giờ mình đến xã Tân Hội của thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang rồi đó nha các bạn. Thì đến Tân Hội thì các bạn hình dung qua được điều gì chưa? Nếu các bạn đã xem nhiều những video trên kênh của mình về cái dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này, thì đến khu vực Tân Hội các bạn hình dung vào đúng nào? Đó chính là một trong những nút giao, một trong những cái vòng xoay ở khu vực của Tân Hội, để cho các phương tiện ở trên cao tốc này có thể mà đổ ra ngoài quốc lộ 1A đó, ở khu vực của Tân Hội thì sẽ Cai Lậy. Đây chính là nút giao thứ hai trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Nút giao thứ nhất đó chính là điểm đầu, đó chính là nút giao Thông Cổ Nghĩa, và nút giao thứ hai đó chính là nút giao Tân Hội này, đây. Thì vòng xoay Tân Hội này thì mình cũng xin được phép nói lại đôi chút là nó giúp cho các phương tiện trên tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận này có thể được đến khu vực này để mà vòng ra quốc lộ 1A, hoặc là các phương tiện ở quốc lộ 1A ở khu vực này có thể mà đổ lên cao tốc ở khu vực của vòng xoay Tân Hội. Những cái bệ bê tông này để mà làm hàng rào, đóng biển bảng cọc các thứ nè. Đó, phía xa xa các bạn thấy cái cầu vượt đó không? Đó là cái cầu vượt dành cho cái phương tiện để mà ra vào khu vực Tân Hội đi tới quốc lộ 1A nha các bạn. Có thể là trên video thì mình di chuyển theo, có thể là có những đoạn sẽ di chuyển ngược chiều ánh sáng mặt trời hay gì đó, nên có thể làm chói mắt các bạn thông cảm rất nhiều cho mình. Đây, các bạn sắp tới nữa các bạn sẽ thấy được tiến độ của khu vực vòng xoay Tân Hội nha các bạn. Giả sử như các bạn muốn ra vào quốc lộ A đúng không? Đó, các bạn đến Tân Hội này, đây các bạn sẽ ghé vào cái nhánh này. Nhánh này thì giúp cho các bạn có thể lên cầu vượt và có thể đổ vào quốc lộ 1A nha các bạn. Để xem coi ở trên cầu vượt này ta thi công ở đâu, rồi sẵn cho các bạn quan sát rồi chia sẻ cho các bạn luôn. Đó, nhánh này để mình đổ hướng này để đổ lên vòng cầu vượt này, và để mà ra ngoài quốc lộ 1A ở khu vực Tân Hội. Cái đây thì mất dướng cái ngạch cầu rồi, mình sẽ quành lại. Và giả sử như các bạn từ ngoài quốc lộ 1A không, đúng không? Các bạn sẽ lên đến đây, các bạn lên cầu vượt này và các bạn đi theo hướng này, rồi sau đó các bạn sẽ đánh một vòng cung này để các bạn rời Mỹ Thuận nha các bạn. Đó, hướng này là hướng mình giả sử như các bạn ở ngoài quốc lộ 1A, các bạn muốn lên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận và muốn về Mỹ Thuận thì các bạn sẽ lên cầu vượt này. Lên cầu vượt này rồi sau đó bạn sẽ chạy theo hướng mà mình đang di chuyển nè. Đó, chạy theo hướng gì mình đang di chuyển, và sau đó các bạn sẽ đánh cái vòng cung này, qua hết vòng cung này để các bạn đổ về Mỹ Thuận nha các bạn. Bây giờ là mình chuẩn bị nhập làn nè. Đó, mình chuẩn bị nhập làn vào bên trong tuyến chính nè để đổ về Mỹ Thuận nha.
Thì hôm trước thì do nơi công tác của mình á, có bên trong nơi công tác của mình thì có xảy ra ổ dịch, cũng như là cho nên là lúc đó, thời gian đó thì mình cũng có tiếp xúc với nhiều F0 cũng như là nhiều người đã bị dính Covid, nên cái nguy cơ khá là cao. Và cũng như trong thời gian đó mình hạn chế di chuyển, bị ảnh hưởng những cái tình huống đó, nhưng mà